Chào mừng đến Việt Nam, Hà Nội. Xin lỗi, chào anh, tôi vừa đến nơi. Chào mừng chị đến Việt Nam, tôi có thể giúp gì ạ? Tôi lấy hành lý ở đâu ạ? Chị đi thẳng rồi để trái, băng chuyền số 4 nha. Cảm ơn, vali của tôi màu đỏ và hơi to, mong là tôi tìm được dễ. Không sao đâu ạ, chắc là sẽ ra ngay thôi. Và nhà vệ sinh ở đâu ạ? Ở ngay đằng kia, trước khu lấy hành lý ạ. Tốt quá, cảm ơn anh nhiều. Và sau đó tôi có thể mua sim ở đâu? Ngay bên ngoài khu hải quan ạ, bên tay phải có rất nhiều quầy. Tốt quá, tôi cũng cần đi taxi vào trung tâm. Đi đến phố cổ mất bao lâu ạ? Khoảng 35 đến 45 phút, tùy giao thông. Cảm ơn anh nhiều. Không có gì ạ, chúc chị có chuyến đi tuyệt vời. Nhập cảnh. Chào chị, cho anh xem hộ chiếu. Vâng, đây ạ. Cảm ơn. Đây là lần đầu chị đến Việt Nam à? Vâng, đây là lần đầu của tôi. Chị sẽ ở Việt Nam bao lâu? Tôi sẽ ở đây 2 tuần. Mục đích chuyến đi của chị là gì? Tôi đến để du lịch. Chị có đặt phòng khách sạn không? Có ạ, tôi có trong điện thoại. Chờ một chút. Đây ạ. Cảm ơn. Chị có vé khứ hồi không? Vâng, tôi có ạ. Mọi thứ đều ổn. Chị đi thẳng đến khu hải quan nhé. Cảm ơn anh. Chào mừng chị đến Việt Nam. Chúc chị có chuyến đi vui vẻ. Bắt taxi. Chào anh còn trống không ạ? Có ạ, em muốn đi đâu? Em muốn đến phố cổ. Được, em lên xe nhé, đi khoảng 40 phút. Đi hết bao nhiêu tiền vậy anh? 400.000, tùy giao thông. Được ạ, cảm ơn anh. Đây là lần đầu em đến Việt Nam à? Vâng, lần đầu của em. Em rất háo hức nhưng cũng hơi lo. Đừng lo, người Hà Nội thân thiện lắm. À, mà em đến từ đâu? Em đến từ Mỹ ạ. Mỹ à? Xa lắm đấy. Em đi một mình à? Vâng, lần này em đi một mình. Cô gái gan đấy. Em sẽ ở Hà Nội bao lâu? Khoảng 2 tuần ạ. À anh ơi, gần phố cổ có chỗ nào ăn ngon không ạ? Ôi, nhiều lắm. Nhưng nếu em muốn món đặc biệt thì thử bún chả nhé. Bún chả là món gì ạ? Thịt nướng ăn với bún. Nổi tiếng lắm. Obama cũng từng ăn rồi. Thật ạ? Em nên ăn ở đâu? Em đến bún chả Hương Liên nhé. Quán sạch với ngon lắm. Tuyệt quá, tối nay em sẽ đi. Tối cần đi đâu thì gọi anh nhé. Cảm ơn anh nhiều ạ. Đặt phòng khách sạn. Chào em, chào mừng em. Em có đặt phòng trước không? Có ạ, em đặt phòng 2 đêm. Chị xin hộ chiếu của em nhé. Vâng, đây ạ. Cảm ơn em, chị kiểm tra chút nhé. Rồi, chị thấy đặt phòng của em rồi. Em muốn một giường lớn hay 2 giường nhỏ? Một giường lớn ạ. Không vấn đề, bữa sáng từ 6:30 đến 10 giờ. Tuyệt quá, và thang máy ở đâu ạ? Ngay phía sau em, cạnh quán cà phê. Cảm ơn chị, tài xế taxi cũng bảo em ăn bún chả Hương Liên. Quán đó ngon không ạ? Ừ, ngon lắm, nhiều khách cũng thích. Tuyệt quá, tối nay em sẽ thử. Đây là chìa khóa phòng, em ở tầng 5, phòng 503 nhé. Cảm ơn chị ạ. Chúc em kỳ nghỉ vui vẻ. Gọi món ở nhà hàng. Chị ơi, em gọi món ở đây hay ngồi trước ạ? Em gọi món ở đây trước nhé, em muốn ăn gì? Tài xế taxi nói với em là nên thử quán này, ảnh bảo ở đây ngon lắm. Ôi vui quá, đúng rồi, quán chị nổi tiếng lắm. Mọi người thường gọi món gì ở đây ạ? Thường là bún chả, bên chị cũng có nêm rán nếu em muốn ăn thêm. Suất thường có nhiều không ạ? Em ăn hơi ít. Suất thường vừa lắm, ai cũng ăn hết được. Vậy cho em một suất bún chả thường nhé.
Em muốn uống trà đá hay nước sấu? Em chưa thử nước sấu bao giờ, nó vị thế nào ạ? Ngọt ngọt chua chua, uống mát lắm, nhiều khách du lịch thích lắm. Dạ, cho em một ly nước sấu nhé. Rồi em đợi chút, chị mang ra bàn cho. Cảm ơn chị nhiều ạ. Mua đồ ở cửa hàng tiện lợi. Anh ơi, ở đây có bán nước suối không ạ? Có em, nước suối ở trong tủ mát bên tay phải. Dạ, cảm ơn anh, để em lấy một chai. À, anh có hỗ trợ SIM không ạ? Data của em sắp hết rồi. Có em, ở đây nạp data được, em dùng mạng nào? Em dùng Viettel, em cần gói nào dùng trong một tuần? Gói 7 ngày có data và phút gọi, rất hợp cho khách du lịch. Dạ, nghe hợp quá, gói đó bao nhiêu tiền à? 200.000 đồng em nhé, anh nạp cho em ngay được. Dạ vâng, cảm ơn anh, đây là điện thoại của em. Rồi em, anh nạp xong rồi, data dùng được ngay. Cảm ơn anh nhiều, và cho em tính luôn chai nước này ạ. Gọi cà phê ở quán. Chào anh, ở đây có cà phê trứng không ạ? Em nghe nói món này nổi tiếng ở Hà Nội. Có em nhé, quán bên anh nổi tiếng món này. Nhiều khách du lịch đến đây chỉ để thử thôi. Thật ạ? Em chưa uống cà phê trứng bao giờ. Vị của nó như thế nào ạ? Vị béo và mịn, giống như món tráng miệng ấm, bên dưới có cà phê. Nghe hấp dẫn quá, cho em một ly nhé. Được rồi, em muốn loại truyền thống hay loại đá? Em muốn thử loại truyền thống, uống nóng trước. Em chọn đúng rồi. Cà phê trứng nóng là ngon nhất để cảm nhận lớp kem. Anh có bánh ngọt gì không ạ? Có món gì nhỏ ăn kèm được không? Có em nhé. Bên anh có bánh dừa, bánh chuối và bánh quy bơ nhỏ. Bánh quy bơ nghe ngon quá, cho em một gói nhỏ ạ. Rồi, em có muốn thử thêm gì ở Hà Nội không? Chưa ạ, nhưng em rất háo hức. Em đi bộ cả ngày rồi nên cần nghỉ chút. Vậy cà phê trứng là hợp nhất, vừa có năng lượng vừa giúp thư giãn. Tốt quá, cà phê trứng và bánh quy bơ hết bao nhiêu ạ? Tổng cộng 75.000 đồng em nhé. Đây ạ, em cảm ơn anh. Em mong được thử lắm rồi. Cảm ơn em, cà phê trứng của em sẽ xong ngay. Tuyệt quá, cảm ơn anh nhiều. Hỏi đường đi. Anh ơi, cho em hỏi một chút được không ạ? Được mà, em cần gì? Em muốn đi Hồ Hoàn Kiếm. Em đi đúng hướng chưa ạ? Gần đúng rồi, em đi thẳng khoảng 5 phút nữa rồi rẽ trái. Rẽ trái xong thì có dễ tìm hồ không ạ? Dễ lắm, em sẽ thấy nhiều cây lớn, một cây cầu đỏ và nhiều người đi bộ. Ồ, cây cầu đỏ hả anh? Nghe đẹp quá. Đúng rồi, đó là cầu Thê Húc, nổi tiếng lắm. Nhiều khách du lịch chụp hình ở đó. Giờ đi bộ Đền Đò có an toàn không ạ? Hôm nay là ngày đầu tiên của em ở đây. An toàn mà, chỉ cần cẩn thận khi qua đường thôi. Em nghe nói qua đường ở đây hơi đáng sợ. Đừng lo, em cứ đi chậm và tự tin, xe máy sẽ tự tránh em. Cảm ơn anh, như vậy giúp em nhiều lắm. Em vẫn đang học cách quen với mọi thứ ở đây. Bình thường thôi, Việt Nam mới với em, nhưng em sẽ quen nhanh lắm. Cảm ơn anh nhiều, chúc anh một ngày thật đẹp nhé. Thăm địa điểm du lịch. Chị ơi, em mua vé ở đây đúng không ạ? Đúng rồi em, một vé là 30.000 đồng. Dạ, cho em một vé ạ. Hôm nay em đi một mình hả? Dạ đúng, em đi một mình. Đây là lần đầu em đến Việt Nam. Chào mừng em, nhiều khách du lịch cũng đi một mình. Việt Nam an toàn lắm. Nghe vậy em yên tâm hơn, cảm ơn chị. Đền ở ngay phía trước, đi qua cây cầu đỏ là tới. Trong đền có gì để xem ạ? Trong đó có đồ cổ, bàn thờ và kiến trúc truyền thống rất đẹp. Nghe hay quá, em thích những nơi lịch sử lắm. Nhớ giữ yên lặng và đừng chụp hình ở khu cầu nguyện nhé.
Dạ, em hiểu rồi. Ở bên ngoài chụp hình được không ạ? Được em, bên ngoài thì thoải mái. Hồ và cầu chụp hình đẹp lắm. Cảm ơn chị, em háo hức muốn xem mọi thứ quá. Chúc em tham quan vui vẻ. Nhớ đi dạo quanh hồ cho thoải mái nhé. Cảm ơn chị nhiều, hôm nay hồ đẹp quá. Lạc ví trong công viên. Anh ơi, cho em xin giúp với ạ. Em bị mất ví rồi. Em phát hiện mất ví từ lúc nào? Mới đây thôi ạ, em kiểm tra túi thì không thấy nữa. Lúc nãy em đi đâu? Đi vòng quanh hồ hả? Dạ có, em đi quanh hồ và chụp hình gần cây cầu đỏ. Có thể ai đó đã nhặt được. Để anh kiểm tra hộp đồ thất lạc nhé. Cảm ơn anh, em hy vọng có người nhặt được. Ví của em màu gì? Bên trong có gì? Ví màu nâu ạ, bên trong có giấy tờ và chút tiền mặt. Rồi, chờ anh chút. Tin tốt đây, có người mang ví đến nộp rồi. Thật hả anh? Cảm ơn anh nhiều lắm. Đây em kiểm tra lại xem có đủ không nhé. Đủ hết rồi, cảm ơn anh cứu cả ngày của em luôn đó. Không có gì, chúc em vui vẻ ở Hà Nội. Nhớ giữ đồ cẩn thận nhé. Dạ, em sẽ chú ý, cảm ơn anh lần nữa. Mua đồ ở chợ. Chào chị, ở đây có bán đồ lưu niệm không ạ? Có em nhé. Bên chị có nhiều thứ: móc khóa, nam châm, túi nhỏ và đồ thủ công mỹ nghệ. Ôi, mọi thứ đẹp quá, em đang tìm quà cho bạn bè. Những móc khóa này khách du lịch thích lắm. Móc khóa này bao nhiêu tiền ạ? Cái đó 40.000 đồng em nhé. Còn cái tượng gỗ nhỏ này thì sao ạ? Cái đó 120.000 đồng. Hàng làm thủ công, một nghệ nhân ở đây khắc đấy em. Ôi, thật ạ? Đẹp quá. Nếu em muốn thứ nhẹ hơn, mấy cái nam châm này cũng xinh lắm. Ồ, vâng, nam châm này bao nhiêu tiền ạ? 20.000 một cái em nhé. Vâng, em lấy 2 cái nam châm, cái móc khóa và cái tượng gỗ. Em chọn đẹp đấy. Em có cần túi quà không? Có ạ, như thế thì tốt quá. Không vấn đề gì. Em muốn xem thêm gì không? Không ạ, thế là đủ rồi. Tổng cộng bao nhiêu ạ? Để chị tính nhé. Tổng cộng 200.000 đồng em nhé. Đây ạ, em cảm ơn chị nhiều vì đã giúp em. Không có gì đâu em. Chúc em đi chơi Việt Nam thật vui nhé. Cảm ơn chị, tạm biệt ạ.